Thời Vãn, nhà thiết kế tự do. Trình Vũ, người tình của Tào Nguyên Dã. Thật sống động. Tiểu Vãn nghe anh giải thích. Tào Nguyên Dã, chồng của Thời Vãn. Ông xã, cảm ơn anh vì món quà kỷ niệm 3 năm. Những thứ mà tôi muốn có, không ai được phép ngăn cản. Tiểu Vãn, cậu chắc chứ? Anh ta là người của Thẩm gia, đứng đầu ở Nam Thành. Là ánh trăng sáng mà vô số bạch nguyệt quang mơ ước. Hoàng Giai Giai, chị em thân thiết của Thời Vãn, đồng thời cũng là người anh em tốt, luôn sát cánh và bảo vệ Tào Nguyên Dã. Thẩm Mục Trì. Cậu đi đâu đấy? Thẩm tổng, lời nguyền độc thân 28 năm cuối cùng cũng sắp được giải rồi. Đây là tiểu thư nhà ai thế? Đừng nói lung tung. Đó là em họ của cậu ấy. Nếu em họ của anh đã gian díu cùng chồng của tôi, Thẩm Mục Trì, người đứng đầu Thẩm thị, vậy thì anh tự lấy bản thân đền bù cho tôi đi. Tiểu Vãn. Thẩm tổng, rượu ngon như vậy, một mình độc hưởng đâu phải là chuyện hay. The film was translated and narrated by M Media. Cô say rồi. Tiểu Vãn, cô có biết mình đang làm gì không? Cô là vợ của Nguyên Dã. Vợ? Thẩm tổng không biết sao? Chồng yêu của tôi lại đi gian díu với em họ của anh đấy. Em họ? Tôi nào có em họ nào. Hơn nữa Tiểu Vãn, hình như không phải cách xưng hô dành cho vợ của bạn tốt. Xem ra Thẩm tổng sớm đã có ý đồ bất chính với tôi rồi. Chúng ta đều uống say rồi, nên có làm ra chuyện gì cũng không có gì lạ, đúng không? Hôm nay cô uống nhiều rồi. Về phần Tào Nguyên Dã, tôi sẽ đi điều tra. Ngủ ngon, Tiểu Vãn. Bá tước Tích Lan,
còn thêm chanh xe bia, cam bergamot. Nhưng hương vị tươi mát đến đâu, uống nhiều cũng sẽ ngán. Chả là vậy, người cũng vậy. Thời tiểu thư, cô nói có đúng không? Quên tự giới thiệu, tôi tên là Trình Vũ. Nhưng mà chắc hẳn thời tiểu thư đã biết tôi là ai rồi. Một món đồ chơi không có giá trị, cô cũng xứng sao? Thời tiểu thư, nổi giận sẽ không giúp cô có được trái tim của đàn ông đâu. Vẻ ngoài hào nhoáng cũng khó che đậy được mùi hôi thối buồn nôn trên người cô. Tôi có thể hiểu là cô đang ghen tị với nhan sắc của tôi không? Cũng phải, không quản được đàn ông là do người phụ nữ không có bản lĩnh. Hay thật, làm tiểu tam mà cũng hùng hồn như vậy, mở mang tầm mắt. Tiểu tam, trong tình yêu, người không được yêu mới gọi là tiểu tam. Anh Nguyên Dã sớm đã không còn yêu cô nữa rồi. Cô chỉ là một kẻ đáng thương không ai cần thôi. Tôi khuyên cô nên biết điều một chút, mau chóng ly hôn với anh Nguyên Dã đi. Ít nhất cũng phải để lại cho tôi chút gì đấy. Nếu không thì có tin tôi cho cô tay trắng ra đi không? Cô điên rồi. Cô nên cảm thấy may mắn vì sinh ra ở thời đại này đấy. Chứ thời xưa ấy, loại tiểu tam như cô còn không được tính là vợ lẽ đấy. Tôi bảo cô quỳ xuống thì đừng hòng đứng lên. Tôi bảo cô đi hướng đông, cô không được đi hướng tây. Muốn ly hôn, bảo Tào Nguyên Dã tự đến mà nói chuyện với tôi. Còn cô, trong vòng 3 giây biến khỏi mắt tôi. Nếu không, tôi không dám chắc mình sẽ làm ra chuyện gì đâu. Đồ đàn bà chanh chua. Kế hoạch thay đổi. Hợp đồng giữa Đút Lưu và YC đã hết hạn. Hiện tại các nhãn hàng lớn đều đang tìm kiếm tung tích của cô ta. Khốn kiếp, cô ta không thể ngoan ngoãn tiếp tục ở ẩn được sao? Tôi đến ngay đây. Thời Vãn, tôi cho cô 1 tuần. Khôn hồn thì mau cút đi. Nếu không, tôi sẽ cho cô nếm trải cảm giác sống không bằng bỏ mạng. The film was translated and narrated by M Media. Có gan cho tôi sống không bằng bỏ mạng. Xem ra sau lưng Trình Vũ đúng là anh ta. Alo Giai Giai, sao thế? Tiểu Vãn, sau khi cậu và YC hủy hợp đồng, bộ sưu tập phồn thời mà cậu thiết kế đã được tập đoàn Thẩm Thị để ý. Họ đã ra giá 10.000 vạn. Hẹn cậu 3 ngày sau đến nói chuyện chi tiết, cậu biết đấy. Tớ không thích gặp người lạ. Chờ đã. Tập đoàn Thẩm Thị, Thẩm Mục Trì, là anh ta. Nói với anh ta, tớ đi. Tiểu Vãn, cậu đừng vì những người không đáng mà làm tổn thương bản thân. Họ sớm muộn gì cũng sẽ gặp báo ứng thôi. Đương nhiên là tớ biết. Tớ cúp máy đây. Sớm muộn gì cũng bị báo ứng thì có ý nghĩa gì chứ? Tôi muốn chính tay. Có oán trả oán, có thù trả thù. Xin hỏi, tập đoàn Lục Thị ở đây đúng không? Thực tập sinh mới đến sao? Phòng nhân sự ở tầng 21. Không phải, tôi đến để, đừng cản đường. Chúng tôi ở đây là để đón tiếp nhân vật quan trọng đấy. Thực tập sinh mà đến cả việc tự đi thang máy cũng không biết sao? Được thôi,
Càng tốt, dù sao cũng muốn tiếp cận Thẩm Mục Trì. Thân phận thực tập sinh lại càng hợp lý. Xe đến rồi. W tiểu thư, có phải ở trên xe này không? Hoan nghênh W tiểu thư đến. W tiểu thư, tác phẩm lần này của cô quả thực quá tuyệt vời. Sự kết hợp giữa phồn hoa và thời gian đúng là một ý tưởng thiên tài. Cứ gọi tôi là Trình Vũ là được rồi. Dù sao cũng là thân phận của W. Tôi hiểu. Người như Trình tiểu thư đây, vừa có nhan sắc vừa có tài hoa, lại còn khiêm tốn như vậy, thật sự rất hiếm thấy. Về thành ý, thẩm thị chúng tôi chắc chắn là đầy đủ nhất. W tiểu thư vừa mới hủy hợp đồng với Quay Si, chắc hẳn cảm xúc sẽ càng sâu sắc hơn. Tiền bạc gì đó không quan trọng, chủ yếu là muốn cống hiến cho ngành thiết kế nước nhà một phần sức lực. Không hổ danh là W tiểu thư, giác ngộ này cao quá. Đồ thực tập sinh, không có việc gì, chạy lung tung làm gì. Mặc đồ giả, đụng hàng với Trình tiểu thư. Đồ giả. Người quan trọng mà họ nói muốn ngành đón chắc không phải là cô đấy chứ. Trình tiểu thư, cô đây là quen biết cô ta sao? Không hẳn. Chẳng qua chỉ là một kẻ âm hồn bất tán, một người đàn bà điên bám theo tôi mà thôi. Đến cả Trình tiểu thư của chúng ta mà cũng dám đắc tội bộ phận nhân sự tuyển người kiểu gì vậy, mau đuổi đi. Vậy thì không cần. Thời tiểu thư vất vả lắm mới tìm được công việc này. Dù sao cũng cho người ta có miếng cơm ăn chứ. Trình Vũ, hình như cô rất đắc ý thì phải. Vậy cô cứ nói với bọn họ đi, ai trong số 2 chúng ta là đồ giả? Đồ giả cũng được, đồ thật cũng được. Cái này còn phải xem mặc trên người ai. Cô nói có đúng không? Đây là mẫu mới nhất của YC đấy. Một cái đã 3 vạn rồi. Một đứa thực tập sinh mới đến như cô chắc là không biết thân phận của Trình tiểu thư đâu nhỉ. Vậy mà cũng dám so với cô ấy. Sáng sớm đã ồn ào náo nhiệt. Đây là công ty hay là chợ vậy? Cô đến rồi. Em đồng ý với anh rồi. Thư ký Kim, trợ lý của Thẩm Mục Trì, mời Trình tiểu thư bên này. Đi thôi. Phải rồi, Trình tiểu thư. Mỗi bộ quần áo của YC đều có mã số riêng. Lần sau nhớ để ý nhé. Thật là mối quan hệ anh em sâu sắc. Xin hỏi một chút, chỗ ngồi của tôi ở đâu? Rót cho tôi một cốc nước, tiểu tân binh. Cô muốn làm bỏng tôi sao? Cô có nói là muốn nhiệt độ bao nhiêu đâu. Đến cả chút tinh ý này cũng không có. Đến công ty làm việc kiểu gì vậy?
Còn không mau, đi đổi cốc khác lạnh hơn đi. Vâng. Thẩm thị rất mong chờ lần hợp tác này với Trình tiểu thư. Thẩm tổng, tôi ở công ty anh bị người ta bắt nạt. Cô mà có thể bị bắt nạt sao? Hãy tin tưởng vào giá của chúng tôi. Thẩm tổng, xin lỗi Trình tiểu thư, bên tôi có chút việc gấp cần phải xử lý. Tiếp theo đây, thư ký Kim sẽ bàn bạc với cô. Cô muốn gì hả? Vừa nãy cốc nước nóng như vậy, bây giờ lại là nước đá. Tôi thấy cô là cố ý đấy. Các người chính là bắt nạt người mới đến như vậy sao? Tôi không có, là chính cô ta cố ý, câm miệng. Chèn ép người mới, còn không biết hối cải. Trong vòng nửa năm, hủy bỏ tư cách thăng chức. Còn cả các người nữa, lần sau mà tôi còn thấy ai dựa vào thâm niên mà lên mặt, có thể trực tiếp đến phòng tài vụ nhận lương rồi đi luôn đi. Vâng. Trong phòng nghỉ có quần áo sạch của tôi. Cô thay bộ quần áo ướt ra rồi sấy khô đi, đừng để bị cảm lạnh. Anh giúp tôi thay đi. Thời Vãn, đừng làm loạn nữa được không? Tôi làm loạn cái gì chứ? Cô tưởng tôi không biết sao? Cốc nước đó là chính cô tự rót đúng không? Nhưng anh vẫn chọn bảo vệ tôi. Phải. Anh đang giận. Giận gì? Giận tôi lợi dụng anh sao? Tôi giận là vì em không quý trọng bản thân mình. Thời Vãn, rốt cuộc cô muốn làm gì? Tôi đã nói rồi, chuyện của Tào Nguyên Dã tôi sẽ đi. Tôi muốn anh. Tôi hôm nay chúng ta ai cũng không uống rượu. Tôi còn có việc. Chờ quần áo khô rồi tự về đi. Còn nữa, chuyện ngày hôm nay đừng để trong lòng. Cô vĩnh viễn là bạn của tôi. Cái kiểu bạn bè gì mà có thể ôm hôn như vậy? Thậm chí Thẩm tổng, Tào lão tiên sinh, dù sao cũng đã cứu mạng lão gia tử. Anh và Thời tiểu thư, đừng để tôi nhắc lại lần thứ hai những lời gì không nên nói.
Cô ta dựa vào cái gì, tay chân thì vụng về, còn liên lụy đến tôi. Chắc gì người ta không cố ý. Thấy Thẩm tổng đến, diễn trò đáng thương đấy mà. Chẳng lẽ cô ta muốn dựa vào Thẩm Mục Trì giành lại Tào Nguyên Dã? Đồ đã vào đến tay tôi, không có chuyện tôi sẽ buông ra. Không mời mà đến, hành vi tiểu nhân, đúng là phong cách của cô. Tôi ở đây, cô ngạc nhiên lắm sao? Chồng cô đã là của tôi có chìa khóa nhà cô, không phải rất bình thường sao? Đúng, ngay cả cái giường của cô tôi cũng đã ngủ với chồng cô rồi. Nói thật, cũng khá thoải mái đấy. Ngay cả bộ quần áo này. Thấy quen không? Vậy thì sao? Vậy nên cô phí công tốn sức chạy đến nhà tôi chỉ để khoe khoang về việc cô nhặt nhạnh thứ rác rưởi tôi không cần. Mạnh miệng thì có ích gì? Cô đi tìm anh Mục Trì, chẳng phải là muốn anh ấy khuyên Nguyên Dã hay sao? Nhưng tiếc quá, tính toán của cô thất bại rồi. Nguyên Dã có thể giúp anh Mục Trì giành được bản thiết kế của W đấy. Ý gì đây? Sao mình không biết mình đã đèn thiết kế dưới thân phận của W cho Nguyên Dã lúc nào vậy? Tôi tiếp cận ai, khi nào đến lượt cô chỉ trò? Ít nhất cô cũng đã vẽ bản thiết kế cho Nguyên Dã suốt 3 năm. Vị thế của W trong giới thời trang cao đến mức nào chắc hẳn cô cũng rõ. Tình cảm chẳng qua chỉ là gia vị nhàm chán của cuộc sống. Vĩnh hằng thì chỉ có lợi ích mà thôi. Cô thua rồi. Tôi không biết ai cho cô dũng khí đến nhà tôi ăn nói sảng bậy, nhưng tôi nói cho cô biết lần sau thực sự đừng có trước mặt tôi cầm cốc uống, giả bộ giả vịt. Thời Vãn, thứ tiện nhân như cô mà dám tự cút hay để tôi động tay? Cô đừng làm bẩn sàn nhà tôi. Tiện nhân nhà cô sẽ phải trả giá. Thì ra anh cho rằng tên cặn bã Tào Nguyên Dã và W có quan hệ, nên mới phái em họ đến quyến rũ anh ta. Thẩm Mục Trì. Tiếp theo, trọng tâm chính của thẩm thị chúng ta là Thời Vãn. Thẩm tổng ghét nhất là có người gọi điện thoại đến khi đang họp. Xem ra người ở đầu dây bên kia sắp bị mắng rồi. Như vậy không phải tốt sao? Có người giúp đỡ chia sẻ áp lực. The film was translated and narrated by M Media. Thẩm Mục Trì. Thời Vãn.
Sao anh lại đến đây? Không phải cô gọi điện cho tôi sao? Đừng uống nữa. Thẩm tổng là người bận rộn. Tôi chỉ cần một cuộc điện thoại là có thể gọi anh đến. Quả nhiên là anh thích tôi. Anh vẫn chưa trả lời tôi. Cô uống nhiều rồi. Tôi đỡ cô đi. Không đẩy ra chính là chấp nhận. Thẩm tổng bây giờ thật giống như một chú cún nhỏ, sợ bị người ta vứt bỏ. Cô nhớ cho kỹ. Tôi không thể cho bất kỳ ai làm thế thân cả. Chẳng phải anh đã sớm biết rồi. Tôi là vì báo thù anh em tốt của anh. Sao anh vẫn đến? Rốt cuộc cô muốn làm gì? 3 ngày sau có buổi công bố sản phẩm của Thẩm thị. Tôi muốn xuất hiện với tư cách bạn gái của anh. Được. Ba ngày sau, lần công bố sản phẩm này kết thúc, Trình tiểu thư xem như trở thành quý nhân của công ty chúng ta rồi. Không phải cô bám vào cô ta rất tốt đấy sao? Đúng rồi. Đứa thực tập sinh mới đến đâu rồi? Hôm nay không đến. Một thứ mặc đồ giả. Có tư cách gì mà đến? Khốn kiếp. Cô ta dựa vào cái gì mà đứng chung với Thẩm tổng? Hôm nay em nhất định có thể hợp tác thành công với Thẩm thị, mượn sức ảnh hưởng của Thẩm thị. Đến lúc đó, em ngàn vạn lần đừng quên anh đó. Thẩm Mục Trì. Tôi làm lính cho cậu nhiều năm như vậy, không ngờ lại tình cờ mà quen được Đúc Lưu. Chuyến này tôi nên làm chủ rồi. Đương nhiên rồi. Em là người yêu dấu của anh. Em không giúp anh thì giúp ai chứ? Tên ngốc. Anh mà muốn lật đổ Thẩm thị sao? Cũng chỉ có Thời Vãn mới xem một kẻ ngốc như anh là báu vật. Mục Trì, hôm nay phải chúc mừng cậu rồi. Thời Vãn, sao em lại ở đây? Hai người thích món quà này của tôi không? Trò chơi bây giờ mới bắt đầu. Mục Trì, cậu không nhầm lẫn đấy chứ? Thời Vãn là vợ tôi, bây giờ là như vậy, không có nghĩa là sau này vẫn vậy. Tiểu Vãn đừng làm loạn nữa. Có gì chúng ta về nhà nói được không? Về nhà? Về nhà gì chứ? Nhà của chúng ta đã bị chính tay anh hủy hoại rồi. Em hiểu lầm rồi. Chuyện ngày hôm đó anh có thể giải thích. Tào Nguyên Dã, Trình tiểu thư của anh còn đang nhìn kia kìa, còn lôi kéo với tôi, để người ta hiểu lầm thì không hay đâu. Nguyên Dã, anh không đỡ người ta một chút đi. Ngoan, anh sai rồi. Nguyên Dã, quan hệ giữa cậu và Trình tiểu thư có phải là hơi quá gần rồi không? Tôi chỉ đỡ một chút thôi. Chẳng phải Thẩm tổng cũng đi cùng Thời tiểu thư sao? Chỉ là một bạn nữ đi cùng thôi mà. Đúng không Nguyên Dã? Đúng. Cảm ơn Thẩm tổng đã chiếu cố cho Tiểu Vãn nhà chúng tôi. Thẩm tổng, ngài nên chuẩn bị lên sân khấu rồi. Anh đi đi. Em đi nhà vệ sinh một lát. Có việc gì thì gọi cho tôi.
Thẩm Mục Trì. Lần này Thẩm thị vinh hạnh được hợp tác với nhà quay si cùng nhà thiết kế độc quyền đúc Lưu tiểu thư. Nửa năm sau chúng tôi sẽ... Tiểu Vãn. Thẩm tổng. Xin lỗi mọi người, Thẩm tổng có chút việc cần phải giải quyết. Em cấu kết với Thẩm Mục Trì từ khi nào vậy? Anh đoán xem. Tiện nhân, trước mặt tôi còn giả vờ thanh thuần, sau lưng Thẩm Mục Trì không biết ngoan ngoãn đến mức nào nữa. Anh có tư cách gì mà tức giận? Tiểu Vãn. Tiện nhân. Cô đúng là tiện nhân. Tiểu Vãn, đợi tôi. Thời Vãn bị Tào Nguyên Dã ngăn lại. Thẩm Mục Trì đi cứu cô ấy rồi. Thời Vãn, tôi vốn không có ý làm khó cô, nhưng tại sao cô cứ nhất định phải đối đầu với tôi? Thư ký Kim, hôm nay là dịp quan trọng để tôi và Thẩm thị chính thức ký hợp đồng. Anh có dám nói với mọi người Thẩm tổng rốt cuộc đi đâu rồi không? Thẩm tổng có chút việc gấp cần phải giải quyết, nhưng anh ấy sẽ... Việc gấp? Vì một người phụ nữ bỏ lại khách khứa ở đây, đây chính là việc gấp của Thẩm tổng các người đấy. Trình tiểu thư, đợi một chút. Chỉ bằng mọi người cùng tôi đi xem thử xem Thẩm tổng rốt cuộc đang bận chuyện gì. Tiện nhân, hôm nay ông đây không chỉ đánh cô mà còn muốn lấy mạng cô. Tiểu Vãn. Ngoan, không sao rồi. Tiện nhân. Thẩm Mục Trì, cậu nên hiểu rõ, Thời Vãn bây giờ vẫn là vợ tôi, sắp không phải rồi. Trong vòng 3 ngày, tôi muốn thấy tin hai người ly hôn. Nếu không Thẩm thị sẽ toàn diện rút vốn khỏi Tào thị. Cậu đừng quên, ông nội tôi đã cứu Thẩm lão gia tử, cho nên mới có Tào gia các người ngày hôm nay. Mới có cậu ngày hôm nay đứng ở đây, có tư cách ăn nói lớn tiếng với tôi. Nhưng cậu phải nhớ kỹ, là tôi cho cậu thì lúc nào cũng có thể lấy lại. Cậu, cút. Xin lỗi mọi người, buổi họp báo hôm nay tạm hoãn tổ chức. Những lời mà Trình tiểu thư nói lúc đầu tôi còn không tin. Không ngờ Thẩm thị lại coi nhiều người như vậy là trò cười. Thứ lỗi cho tôi không thể tiếp đón. Tôi không nhìn lầm chứ? Người Thẩm tổng đỡ là cô thực tập sinh mới tới kia. Nếu mà biết hắt một ly nước là có thể quen biết Thẩm tổng, tôi đã sớm làm vậy rồi. Thẩm thị đã qua loa như vậy, tôi thấy hợp tác này hay là hủy bỏ thì hơn. Trình tiểu thư, xin chờ một chút. Trình tiểu thư. The film was translated and narrated by M Media. Cứ như vậy dẫn tôi ra ngoài, không sợ làm hỏng buổi họp báo, ảnh hưởng đến sự phát triển của Thẩm thị sao? Nếu Thẩm thị vì một buổi họp báo mà dễ dàng bị ảnh hưởng như vậy
Chỉ có thể nói rõ, tôi làm tổng giám đốc không ra gì. Đừng nghĩ nhiều như vậy. Thẩm tổng đã chuẩn bị xong. Anh muốn dẫn tôi đi đâu? Ngồi vững nhé. Đây là đâu vậy? Em xem. Vì sao? Em đã từng nói em muốn một buổi khói lửa nhân gian chỉ thuộc về một mình em. Đại hội pháo hoa đẹp quá. Sau này anh cầu hôn em, nhất định phải ở dưới pháo hoa, còn phải có một bó hoa thật lớn. Cảm ơn anh. Hình như em quên rồi, hôm nay là sinh nhật của em đó. Sinh nhật vui vẻ, Tiểu Vãn. Đừng để bản thân bị thương nữa, có được không? Thẩm Mục Trì. Dáng vẻ nghiêm túc của anh thật nực cười. Thời Vãn. Thời Vãn, cậu đã sờ vào cái thứ đó, ngẩn người cả buổi sáng rồi. Đâu có. Tiểu Vãn, hay là thôi đi. Tớ thấy Thẩm tổng không giống loại người vì sản nghiệp cố ý sắp xếp em họ quyến rũ Tào Nguyên Dã đâu. Phải hay không, có quan trọng không? Trình Vũ là em họ của anh ta, Tào Nguyên Dã có chỗ dựa cũng là nhờ anh ta. Vốn dĩ đây là thứ anh ta nợ tớ. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, Thẩm gia chính là hào môn số 1 Giang Nam. Tào Nguyên Dã kiếp trước rốt cuộc đã đốt bao nhiêu nhang mới có thể làm bạn tốt với Thẩm Mục Trì? Đâu phải là anh ta. Cảnh tượng hiện giờ của Tào gia đều là do Tào lão gia tử dùng mạng đổi lấy. Đúng rồi, cậu giúp tớ nói với Quai Si, nếu bọn họ bằng lòng đuổi Thẩm thị ra khỏi sàn diễn năm nay, tớ bằng lòng làm nhà thiết kế cho bọn họ thêm 1 năm nữa. Ngài cẩn thận một chút, hôm nay đâu chỉ có một mình lão gia tử ở đây. Ông nội, cháu về rồi. Ông đâu dám có đứa cháu là Thẩm tổng oai phong như vậy, mang bộ bát đũa mới lên đây. Vâng thưa Thẩm tổng. Cái nhà này xem ra không có chỗ cho tôi lên tiếng. Thẩm lão gia, bớt giận đi. Anh Thẩm chắc chắn không có ý đó đâu. Nó sao? Thôi bỏ đi. Tôi còn chưa bỏ mạng, nó đã không coi tôi ra gì nữa rồi. Tai của cháu điếc rồi sao? Không nghe thấy những lời ông nói với cháu hả? Ông hỏi cháu đấy. Cháu với Thời Vãn, con bé đó rốt cuộc là có chuyện gì hả?
Đúng là như những gì ông nghĩ đấy. Là như thế nào chứ? Cháu thật sự muốn chọc ông Tước bỏ mạng sao? Vợ của bạn thì không được trêu. Đó chính là vợ của Nguyên Dã đấy. Thẩm lão gia đừng nóng. Cháu tin rằng trong chuyện này chắc chắn có hiểu lầm. Đúng không anh Thẩm? Không có hiểu lầm. Tôi đúng là đã để ý Thời Vãn rồi. Thẩm lão gia, sức khỏe của ông không tốt. Đừng làm mình tức giận. Nguyên Dã, là Thẩm lão gia có lỗi với cháu. Sao ông lại nuôi ra một đứa cháu như thế này chứ? Nếu như cháu vẫn còn nhớ đến ông là ông nội của cháu, cháu hãy nhanh chóng cùng với cô gái kia dứt khoát đi. Ông nội, hình như ông đã nhầm lẫn một chuyện rồi. Ba mẹ cháu chỉ sinh có một mình cháu thôi. Làm gì có anh em nào chứ? Ông nội của Nguyên Dã lúc trước đã từng cứu mạng ông. Nó chính là một đứa cháu khác của ông. Cháu là anh em khác cha khác mẹ của nó. Cháu đã vì ông mà trả hết trọn vẹn 28 năm ân tình rồi. Nếu như ông cảm thấy vẫn chưa đủ, cháu có thể từ bỏ Thẩm gia, nhường lại vị trí người đứng đầu. Nhưng Thời Vãn, cháu nhất định sẽ không buông tay. Cũng phải nói lại, người anh em tốt của tôi, có một chuyện, có phải là cậu đã quên nói với ông nội rồi không? Là cậu đã phản bội gia đình như thế nào, sau đó ở buổi họp báo đánh vợ như thế nào. Nguyên Dã, cháu đây là xảy ra chuyện gì vậy? Đây là làm cái gì vậy? Đúng là cháu nhất thời hồ đồ, đã làm ra chuyện có lỗi với Tiểu Vãn. Không đến mức đó, nhưng cháu thật lòng yêu Tiểu Vãn. Tiểu Vãn ở bên anh Thẩm, cháu biết cô ấy cũng là vì báo thù cháu. Anh Thẩm, tôi không để ý đến chuyện giữa hai người. Xin anh hãy trả Tiểu Vãn lại cho tôi đi. Nguyên Dã, tuy rằng có lỗi trước, nhưng cháu làm như vậy cũng có vấn đề. Đàn ông nào mà không phạm lỗi chứ? Quan trọng là con bé Thời Vãn đó, vừa nhìn đã biết không phải là người an phận thủ thường rồi. Không, đúng là lỗi của cháu. Như vậy cũng tốt, cũng tốt. Ly hôn rồi, ông sẽ tìm cho cháu một tiểu thư khuê các thích hợp hơn. Còn có cháu nữa, sao lại không thấy mất mặt chứ? Đường đường là một tổng giám đốc của Thẩm thị, vậy mà lại để ý đến vợ của anh em tốt. Ông cảnh cáo cháu đó, Thẩm gia tuyệt đối không dung thứ loại phụ nữ này. Nếu hôm nay người bị đối xử như vậy là con gái Thẩm gia ta, ông còn nói được như vậy không? Sao lại giống nhau được? Bữa cơm hôm nay thật kinh tởm. Đi đây. Cháu. Ngồi đi. Là cháu làm sai trước. Tiểu Vãn và anh Thẩm làm gì cháu đều đáng phải chịu. Chỉ tiếc cho những nhân viên của cháu sắp phải vì sai lầm của cháu mà thất nghiệp rồi. Ý gì đây? Anh Thẩm muốn cháu trong vòng 3 ngày ly hôn với Tiểu Vãn. Nếu không, anh ta sẽ hủy hoại công ty của cháu. Thằng nhóc này, tôi còn chưa bỏ mạng đâu. Thẩm tổng, có chuyện lớn rồi. Trình Vũ tiểu thư công khai tuyên bố muốn hủy bỏ hợp tác với Thẩm thị. Bây giờ điện thoại của các đối tác đều đã gọi đến cháy máy rồi. Tối nay lúc 8 giờ, anh có một buổi tiệc cùng với Trần tổng, Lạc tổng và những người khác về việc đúc Lưu tiểu thư hủy hợp đồng với Thẩm thị. Họ yêu cầu phải có lời giải thích. Sắp xếp xe cho tôi. Đúc Lưu hủy hợp đồng, thì ra là có người giả mạo mình rồi. Xem ra đã giả mạo thành công rồi. Có chút thú vị đấy. Thẩm tổng, Tiểu Vãn, dù sao tôi cũng đã thiết kế cho Tào Nguyên Dã 3 năm rồi. Bữa tiệc tối nay có lẽ tôi có thể có cách. Xem ra Thẩm tổng cũng không phải như lời đồn vô dục vô cầu như vậy.
Người trẻ tuổi hăng hái là chuyện bình thường. Có điều là Thẩm tổng, chúng ta chơi thì chơi, nhưng không thể chậm trễ chính sự được. Cậu nói có đúng không? Xưa có Ô Vương mua vui cho mỹ nhân, đốt lửa đùa chư hầu. Nay có Thẩm tổng giận tím mặt, anh hùng cứu mỹ nhân. Thẩm tổng gia nghiệp lớn, không sợ chút tổn thất này. Mấy anh em chúng tôi trông chờ vào hợp tác lần này để kiếm cơm ăn đó, không chơi nổi với cậu đâu. Nếu đã như vậy, vậy thì lần hợp tác này hôm nay mọi người gây khó dễ, chẳng qua là cảm thấy hỏng chuyện hợp tác với W, trong lòng không cam tâm. Nhưng các vị không nghi ngờ W tiểu thư trước mặt này có phải là giả mạo hay không sao? Đàn ông nói chuyện, đâu đến lượt phụ nữ xen vào. Thẩm tổng, người của cậu xem ra dạy dỗ chưa đến nơi đến chốn rồi. Người của cậu ta chắc mấy vị còn chưa biết đâu nhỉ. Vị Thời tiểu thư này chính là vợ của Tào tổng đó. Tào tổng, Tào Nguyên Dã chính là cậu ta. Cái này chẳng phải Tào tổng là anh em tốt của Thẩm tổng sao? Hơn nữa tôi nghe nói ông của Tào tổng còn cứu Thẩm lão gia tử một mạng đó. Phải đó, Tào Nguyên Dã nằm mơ cũng không ngờ bản thân lại có thể phất lên nhanh chóng như vậy. Không chỉ là mạng của lão gia tử, mà còn cả kỹ năng trên giường của vợ cậu ta nữa. Lạc lão đệ, sao lại nói như thế? Có thể nhận được sự nâng đỡ của Thẩm gia, một người vợ thì tính là gì? Anh em chung vợ cũng coi như là một mối duyên đẹp mà. Thư ký Kim, trong phòng ăn cơm lại có thể để hai kẻ không biết điều vào. Cậu thất trách rồi. Xin lỗi Thẩm tổng, tôi sẽ xử lý ngay. Trần tổng, Lạc tổng, xin lỗi Thẩm tổng, xin lỗi Thời tiểu thư, vừa nãy tôi uống hơi nhiều, nói chuyện không để ý. Thẩm tổng, chúng tôi đây đều là bậc cha chú của cậu cả đấy. Hôm nay cậu thật sự muốn vì một tiện nhân rách mà đắc tội với tất cả chúng tôi sao? Tất cả mọi người, còn ai cho rằng mình có tư cách làm trưởng bối của tôi nữa? Thẩm tổng nói đùa rồi, chúng tôi đâu có tư cách làm trưởng bối của anh. Phân phó xuống, hủy bỏ toàn bộ hợp tác với Lạc thị và Trần thị, đuổi tất cả tộc nhân của Trần thị ra khỏi khu vực Nam Thành. Thẩm Mục Trì, cậu không thể đối xử với tôi như vậy. Thư ký Kim, hai vị mời đi. Thẩm Mục Trì, cậu vì một con tiện nhân rẻ tiền mà đối xử với ông đây như vậy, cậu đang đắc tội với cả giới này đấy, cậu biết không? Tiểu Vãn, tiếp tục đi. Lưu tổng, ngài vẫn chưa trả lời câu hỏi của tôi đâu. Thời tiểu thư, chẳng lẽ cô không biết thân phận của W là do Thẩm tổng xác định sao? Thẩm tổng, đúng vậy, W chính là Trình Vũ, đúng là tôi xác nhận. Trước đây, đợi đã, anh nói W chính là Trình Vũ. Cô ta không phải là em họ của anh sao, cho nên mới có thể ở công ty hoanh hoang hống hách như vậy? Cô ta làm sao có thể là em họ của tôi được? Trước đây xuất hiện ở công ty chúng tôi cũng là vì chúng tôi muốn ký hợp đồng với bộ sưu tập mới của cô ấy, bộ sưu tập Phồn Thời, để Thẩm thị tiến quân vào giới thời trang quốc tế. Phải nỗ lực. Hóa ra là như vậy. Đây căn bản là một vụ lừa đảo hàng loạt. Dùng thân phận của mình để lừa Thẩm Mục Trì, còn dùng thân phận em họ để lừa Tào Nguyên Dã. Có điều, rốt cuộc cô ấy là ai? Bất kể anh vì sao cho rằng cô ta là W, nhưng tôi có thể nói cho anh biết cô ta không phải. Nhưng mà thân phận của Trình tiểu thư là do chính tôi điều tra.
Tôi có thể xác nhận. Tại sao em lại chắc chắn như vậy? Bởi vì tôi quen biết Đúc Lưu thật sự. Cái này, chuyện này sao có thể? Cô chẳng qua chỉ là một người bình thường. Cái gì bình thường? Nhà thiết kế bình thường? Hay người phụ nữ phía sau Tào Nguyên Dã? Hay là tình nhân mới của Thẩm tổng? Quen biết Tào Nguyên Dã như vậy, nhưng anh thật sự không biết tất cả bản thiết kế trong công ty của anh ta là do ai làm ra sao? Không phải. Tôi thừa nhận, cô ở phương diện thiết kế đúng là có một chút năng khiếu nhỏ. Nhưng Đúc Lưu ở trên thị trường quốc tế là nhà thiết kế Hạ Quốc nổi tiếng nhất đó. Tào thị vừa mới ra thông báo 3 ngày sau bọn họ sẽ ký hợp đồng với Đúc Lưu tiểu thư. Sản phẩm mới Phồn Thời cũng sẽ do Tào thị một tay phát hành. Cô xem, tôi đã nói rồi mà, người ta đã ký hợp đồng rồi. Sao có thể là giả được? Tôi thấy chính là do cô làm sai rồi. Bữa cơm hôm nay ăn thật là lãng phí thời gian. Nghi thức ký kết sao? Vừa hay. 3 ngày sau cùng nhau để mọi người xem thử rốt cuộc ai là con mèo rừng, ai là thái tử. Tiểu Thời, lại đây, uống một ly. Lại đây, tôi đến hầu ngài uống. Thẩm tổng, sao lại dẫn người đi rồi? Anh muốn dẫn tôi đi đâu vậy? Tôi cũng không biết. Anh là tổng giám đốc của Thẩm thị, có thể đứng ấu trĩ như vậy được không? Công chúa, mời lên xe. Thẩm Mục Trì, tại sao anh đối xử tốt với tôi như vậy? Chẳng phải em đã sớm biết rồi sao? Nhất kiến trung tình sao? Là nhất kiến trung tình, cũng là vừa gặp đã yêu. Nếu như tôi nói là nếu như Tào Nguyên Dã không ngoại tình, tôi cũng không tìm anh. Anh sẽ Tôi sẽ luôn nhìn em hạnh phúc mỹ mãn, con cháu đầy đàn. Tôi không xứng đáng để anh đối xử tốt với tôi như vậy. Không, em xứng đáng. Cho nên sau này đừng gạt tôi nữa, được không? Tiểu Vãn, tôi không thể chấp nhận bất kỳ sự lừa dối nào nữa. Giai Giai, cậu mau liên hệ bên YC, hủy bỏ việc nhắm vào Thẩm thị đi. Bây giờ khó làm lắm. Mấy nhãn hàng cao cấp ở nước ngoài đã liên hệ với nhau hết rồi. Tôi cố gắng liên hệ vậy. Tiểu Vãn, còn ngẩn người ra đó làm gì? Đi học thôi. Được. Vị này là nhà thiết kế chính mới nhậm chức của công ty Thời Vãn. Nửa năm sau của Thẩm thị, tất cả công việc thiết kế đều do cô ấy toàn quyền phụ trách. Chào mọi người, mong rằng sau này có thể cùng Thẩm thị cùng nhau tiến bộ. Tôi không đồng ý. Tôi cũng không đồng ý. Thẩm tổng, vị trí nhà thiết kế chính không phải là trò đùa. Ngài muốn nâng đỡ phụ nữ, tôi không có ý kiến. Nhưng đừng kéo cả công ty chôn cùng. Đúng đó. Cậu có thể tùy ý cho cô ta một vị trí trợ lý tổng giám đốc. Như vậy cũng rất tốt. Còn có thể gần gũi thân thiết. Nhưng bộ phận thiết kế, một bộ phận quan trọng như vậy, cô ta xứng sao? Xứng hay không vẫn là phải xem tác phẩm nói chuyện. Thời tiểu thư trước đây, thư ký Kim, cậu đã vượt quá giới hạn rồi. Rốt cuộc là ai đã vượt quá giới hạn? Chư vị có phải đã quên rồi không?
Nơi này là Thẩm thị. Lời của tôi là thông báo, không phải thương lượng. Thật là khẩu khí lớn. Chủ tịch Thẩm, tôi cũng không đồng ý. Thẩm Mục Trì, ông còn chưa đi mà. Thẩm thị còn chưa đến lượt, cháu làm loạn. Theo lý mà nói, con dâu của người ta, tôi không có quyền nhiều lời. Nhưng liên quan đến Thẩm gia, hôm nay tôi vẫn phải nói vài câu. Thời tiểu thư, với tư cách là phụ nữ, vẫn nên an phận một chút. Đừng có suốt ngày chỉ nghĩ đến việc đi đường tắt. Vị này là đại tiểu thư Lục gia thượng kinh, Lục Tuyết Phù. Lục Tuyết Phù, đại tiểu thư Lục gia. Mấy ngày trước vừa trở về từ Pháp. Sau khi tốt nghiệp xong, Học viện Thiết kế Hoàng gia. Tiếp theo, nhà thiết kế trưởng của Thẩm thị chính là do Tuyết Phù đảm nhiệm. Tốt. Nhà thiết kế trưởng của Thẩm thị chúng ta nên là như vậy, tuổi trẻ tài cao, chứ không phải là loại mèo mà gà đồng nào đó. Không sai, Nam Thẩm Bắc Lục. Lục thị là dòng dõi thư hương trăm năm. Đại tiểu thư được nuôi dạy cẩn thận, nhất định sẽ không thua kém. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người. Tôi nhất định sẽ không phụ sự kỳ vọng của mọi người. Thời tiểu thư, nghe danh đã lâu. Lục tiểu thư, xin được chỉ giáo nhiều hơn. Còn về cháu, ông đã bàn bạc xong với Lục lão gia rồi. Tuyết Phu chính là vị hôn thê của cháu. Mấy tháng này, cháu cứ ở bên cạnh cô ấy đi. Cuối năm kết hôn. Ông nội, ông có phải đã quên rồi không? Thẩm thị hiện tại, cổ phần cá nhân của cháu chiếm 52%. Cháu nói một là một. Cháu thấy rất tốt. Nhóc danh, ông biết ngay, cháu sẽ không ngoan ngoãn nghe lời đâu. Cái này cháu còn nhận ra không? Di vật của mẹ cháu quả nhiên là ở chỗ ông. Còn cái để ghép đôi với nó đâu. Từ nhỏ ông đã biết cháu là một kẻ vô ơn, cho nên ông đã đề phòng cháu rồi. Muốn lấy lại, cháu xem là nhường lại vị trí của cháu, hay là nhìn ông hủy nó đi. Nếu như cháu không chọn cái nào thì sao? Cháu không có quyền lựa chọn. Lần đầu gặp mặt, Chủ tịch Thẩm chào ngài. Tôi tự nguyện từ bỏ vị trí nhà thiết kế trưởng. Ngài nói đúng. Không cần thiết vì một người phụ nữ như tôi mà làm hỏng quan hệ giữa ngài và Mục Trì. Coi như cô biết điều. Em không cần phải vậy. Nghe theo tôi đi. Vậy chúng tôi xin phép cáo từ trước. Dùng di vật của mẹ để uy hiếp. Cô đoán xem Thẩm Mục Trì cuối cùng sẽ nhìn cô như thế nào? Cứ nói chuyện như vậy, không ảnh hưởng đến công việc của anh chứ? Có em bên cạnh tôi, chỉ có tăng gấp đôi hiệu quả thôi. Cười bỏ mạng mất thôi. Có những người tưởng rằng mình đã trèo được lên Thẩm tổng, có thể hóa phượng hoàng bay lên đầu cành. Không ngờ rằng vẫn phải ngồi chung với chúng ta. Thẩm tổng đối với cô ta không phải là chơi bời cho vui thôi sao?
Không ngờ có những người đánh giá cao bản thân như vậy. Bên em xảy ra chuyện gì vậy? Không sao, chỉ là có cuốn sổ vậy thôi. Cô ăn nói kiểu gì đấy? Ai là cún? Ai đáp thì người đó là cún. Tiện nhân, lần trước đã bỏ qua cho cô một lần, tôi không tin rằng lần nào cũng có Thẩm tổng ra cứu cô. Tiểu Vãn, em đừng lo, tôi đến ngay đây. Các người đang làm gì thế? Chỉ là nói chuyện phiếm thôi. Nói chuyện phiếm. Nói chuyện phiếm. Tôi thích nhất là nghe người khác nói chuyện phiếm đấy. Mấy người cứ nói chuyện tiếp đi, cho tôi nghe. Cô ta có ý gì vậy? Tôi nghe nói Lục tiểu thư này là vị hôn thê của Thẩm tổng. Có khi nào cô ta cũng đến xem kịch vui của Thời Vãn không? Hay là bỏ đi? Quan mới nhậm chức, đốt 3 ngọn lửa. Chúng ta đừng để bị lấy làm điển hình. Thôi bỏ đi, không nói nữa. Tiểu Vãn, Thẩm tổng, mau đi thôi. Lục Tuyết Phu, đây là Nam Thành, không phải Thượng Kinh. Thật đáng tiếc, tôi vẫn chưa kịp làm gì quá đáng. Thời tiểu thư cả. Thẩm tổng, anh thật sự hiểu lầm rồi. Lục tiểu thư không hề làm khó tôi. Thật ngại quá, tôi. Nếu như anh thật sự cảm thấy có lỗi, thì tối nay đến nhà hàng Vân Đỉnh ăn một bữa cơm với tôi đi. Đúng rồi, bất kể mọi người có tin hay không, những việc mà Thẩm lão gia ép tôi làm đều không phải là ý nguyện của tôi. Cô có ý gì? Anh không tò mò thân phận thật sự của Thời Vãn sao? Nghĩa đen thôi. Thời Vãn, theo lý lịch chỉ là một người bình thường không có gì nổi bật, tốt nghiệp học viện thiết kế. Nhưng làm nhà thiết kế cho Tào Nguyên Dã 3 năm nay lại có rất nhiều thiết kế tuyệt vời đến kinh ngạc. Nếu không phải họ Tào quá mức vô dụng, Tào thị tuyệt đối không chỉ có quy mô như ngày hôm nay. Vậy thì sao? Anh thật sự đối với cô ta không có một chút nghi ngờ nào sao? Nếu như cô chỉ muốn nói những chuyện vô vị như thế này, vậy thì không cần thiết đâu. Tôi nghi ngờ cô ta có thể là đúc lưu thật sự. Bên quay si nói gì? Không dễ làm. Bên quay si bản thân đã có ác cảm với Thẩm thị. Lần này dưới sự chỉ thị của cậu đã lên kế hoạch hết rồi. Muốn bọn họ thu hồi lại kế hoạch, khó đấy. Sau này đừng lừa dối tôi nữa, được không, Tiểu Vãn? Hết cách rồi. Buổi họp báo của Tào thị, cậu đi thay tớ nhé. Thẩm tổng đến. Anh Thẩm, Tiểu Vãn, mọi người đến rồi. Lâu rồi không gặp, rảnh thì đi làm thủ tục ly hôn đi. Bây giờ cô trèo được cành cao rồi, liền không thể chờ đợi được nữa. Muốn đá tôi đi đúng không? Tiện nhân. Tiểu Vãn, em cãi nhau với cún làm gì? Cún thì làm gì biết nói tiếng người. Thật là hèn nhát, nếu không phải tôi đây chưa lấy được tiền thì đã sớm đá anh đi rồi. Vô cùng vinh dự, Tào thị có thể tiến hành hợp tác với nhà thiết kế đang nổi tiếng nhất giới thời trang hiện nay của Hạ Quốc, Đúc Lưu tiểu thư. Tôi tin rằng bộ sưu tập phồn thời của Đúc Lưu tiểu thư nhất định sẽ giúp Tào thị phát triển lên một tầm cao mới, thực hiện đôi bên cùng có lợi. Cảm ơn mọi người đã yêu thích. Tôi cũng rất vinh hạnh khi được gia nhập Tào thị, về nước cống hiến một phần sức lực
cho giới thời trang nước nhà. Chờ đã, cô ta hình như là vợ cũ của Tào tổng thì phải. Trình tiểu thư thật có tâm lý tốt. Nói dối mà, mặt không đỏ, tim không đập. Thời Vãn, cô có thôi đi không? Có phần của anh nói sao? Cô Trình Vũ, tôi chỉ hỏi cô một câu thôi. Cô thật sự là W sao? Phồn Thời thật sự là tác phẩm của cô sao? Đáng ghét. Sao đột nhiên cô ta lại hỏi câu này? Lẽ nào đã phát hiện rồi? Không được, tiền còn chưa về tay. Thời Vãn, tôi biết cô không phục, nhưng thiết kế cái này phụ thuộc vào tài năng. Giữa cô và tôi đúng là khác nhau quá nhiều. Chuyện này cũng không còn cách nào. Đúng vậy, không sai. Ở đây tôi có một chuyện muốn tuyên bố. Thời Vãn, tôi rất cảm ơn cô trong 3 năm qua đã trả giá vì tôi. Nhưng chúng ta đã không còn là người của cùng một thế giới nữa rồi. Buông tay đi. Tôi đã tìm được tình yêu đích thực của đời mình. Tôi không muốn làm khó Tiểu Vũ, cho nên chúng ta lát nữa đi ly hôn đi. Một màn tỏ tình thật cảm động, ngược lại khiến tôi thành người vợ trước độc ác. Yên tâm, tôi tác thành cho hai người. Chỉ là Trình tiểu thư, cô vẫn chưa trả lời câu hỏi của tôi đó. Cô thật sự là W sao? Thẩm tổng, thân phận của tôi chẳng phải anh đã xác nhận rồi sao? Bây giờ thật sự muốn mặc kệ người phụ nữ này ở đây nói năng lung tung sao? Chuyện này cũng là làm mất mặt thẩm thị của các người đó. Tôi cũng là người, có sai sót cũng là chuyện bình thường. Thẩm tổng lại đem chuyện công tư lẫn lộn như vậy, không sợ ảnh hưởng đến uy tín của thẩm thị sao? Trình Vũ, đến bây giờ cô vẫn không dám trả lời câu hỏi của tôi, đã lộ ra vẻ sợ hãi rồi sao? Lộ vẻ sợ hãi? Nực cười. Cô cũng quá coi trọng bản thân mình rồi đấy. Cô nói Tiểu Vũ không phải là W, vậy bằng chứng đâu? Cô đừng nói bản thân cô là W nhé. Lẽ nào cô ấy nói là sự thật? Tôi nghi ngờ cô ta mới là W thật sự. Đương nhiên tôi không phải, nhưng tôi biết W thật sự là ai. Hết cả hồn, vẫn còn may mắn. Không thể nào, tôi chính là W. Đúng vậy, cô nói Tiểu Vũ không phải là W, vậy W thật sự đâu? W thật sự đến rồi. Không phải chứ Thời Vãn. Cô tìm một người đến mặt cũng không dám lộ ra, rồi nói cô ta là W. Vậy tôi còn nói tôi là W đây này. Thời tiểu thư, tôi khuyên cô nhé, lần sau nếu tìm thêm vài diễn viên đến diễn kịch thì ít nhất cũng thuê vài vệ sĩ chứ. Trình Vũ, cô ăn cắp bản thiết kế của tôi, còn dám quang minh chính đại đánh cắp thân phận của tôi. Cô thật sự cho rằng tôi không có cách nào sao? Tôi thấy người phụ nữ này tự tin đấy nhỉ? Chẳng lẽ thật sự có màn lật kèo sao? Xem tiếp đi, dù sao cũng là chuyện náo nhiệt của nhà giàu, không xem thì thiệt. Đây là cái gì? Đây là toàn bộ bản thảo của Phồn Thời. Trên đó có con dấu chống trộm độc quyền của công ty YC. Không ai có thể làm giả. Cái mà cô đang cầm đi khoe khoang lừa bịp kia chỉ là bản nháp bỏ đi mà thôi. Đây thật sự là con dấu chống trộm của công ty YC. Cô ấy là W thật.
Sao có thể như vậy? Sao cô có thể? Nhanh như vậy đã trở lại rồi. Cô lại dám lừa tôi. Cô đúng là đồ giả mạo, đồ vô dụng. Đừng đụng vào bà đây. Lâu như vậy rồi, đến cả ly hôn cũng không xong. Lãng phí thời gian của bà đây. Thân phận giả của cô đã bị vạch trần rồi. Mau cút đi. Mục tiêu tiếp theo đã chọn xong rồi. Biết rồi. The film was translated and narrated by M Media. Bất kể cô có tin hay không, tôi chỉ vì tiền thôi. Cái loại phế vật như Tào Nguyên Dã, tôi thật sự không ưa nổi. Nếu như cô vẫn còn thích thì tự mình giữ lấy đi. Trình Vũ, cô đúng là tiện nhân. Trời, chuyện của Tào Thị đã lên tìm kiếm nổi bật rồi. Cổ phiếu sụp đổ hoàn toàn. Tào Thị xong rồi. Chúng ta cũng đi thôi.